Quỳnh là sinh viên ngành sử học. Cô thường xuyên tìm đến những địa danh lịch sử để nghiên cứu. Lần này, cô quyết định ghé Ba Chúc, An Giang, nơi từng xảy ra vụ thảm sát kinh hoàng trong chiến tranh biên giới Tây Nam năm 1979. Căn nhà nghỉ Quỳnh chọn nằm gần khu vực nhà mồ Ba Chúc, nơi lưu giữ tro cốt của hơn 3.000 người dân vô tội bị sát hại. Người dân địa phương kể rằng, vào những đêm trăng mờ, họ vẫn nghe tiếng khóc ai oán vọng ra từ khu nhà mồ. Một vài người còn khẳng định đã thấy những bóng người mờ ảo, gương mặt nhợt nhạt, đôi mắt trống rỗng lướt qua con đường đất dẫn vào làng. Đêm đầu tiên ở đây, Quỳnh không thể ngủ. Tiếng gió rít qua khe cửa như tiếng thở dài ai oán. Đúng nửa đêm, cô nghe thấy tiếng chân bước nhẹ bên ngoài. Nghĩ rằng có người đi tuần, cô hé cửa nhìn ra nhưng không thấy ai. Đóng cửa lại, cô bất chợt cảm nhận một cơn lạnh buốt chạy dọc sống lưng, như có ai đang đứng ngay sau mình. Cô quay lại nhưng chẳng có gì ngoài bóng tối. Sáng hôm sau, Quỳnh tìm gặp một bà cụ trong làng để hỏi về những câu chuyện kỳ bí. Bà cụ kể rằng những linh hồn chết oan uổng trong trận chiến ấy vẫn chưa thể siêu thoát. Họ vẫn ở lại đây như muốn nhắc nhở thế hệ sau về sự tàn khốc của chiến tranh, bà nói giọng trầm buồn. Đêm thứ hai, Quỳnh quyết định đến khu nhà mồ để thắp nhang. Khi cô vừa châm hương, một làn khói trắng bỗng cuộn lên, tạo thành hình bóng mờ ảo. Cô nhìn rõ gương mặt một người phụ nữ, đôi mắt đẫm lệ như muốn nói điều gì đó. Quỳnh cố trấn tĩnh, khẽ nói, tôi ở đây để tìm hiểu lịch sử. Nếu có điều gì cần nhắn gửi, xin hãy cho tôi biết. Hình bóng ấy chỉ lặng lẽ nhìn cô, rồi tan biến vào không trung. Sau chuyến đi, Quỳnh mang theo câu chuyện về những linh hồn không yên nghỉ. Cô viết bài chia sẻ, kêu gọi mọi người trân trọng hòa bình và tưởng nhớ những người đã khuất. Và từ đó, mỗi năm, Quỳnh đều trở lại Ba Chúc, thắp nén hương để an ủi những linh hồn oan khuất, như một lời hứa chẳng bao giờ phai nhạt. Quỳnh trở lại Ba Chúc vào mùa hè năm sau, mang theo một cuốn sổ và máy ghi âm để tiếp tục nghiên cứu. Dù đã chuẩn bị tâm lý, cô vẫn không thể quên cảm giác lạnh lẽo từ lần gặp gỡ trước. Những lời bà cụ kể về các linh hồn chưa siêu thoát luôn ám ảnh cô. Đêm đó, Quỳnh quyết định ở lại lâu hơn tại khu nhà mồ. Gió thổi qua những ô cửa, mang theo tiếng thì thầm như vọng từ cõi xa xăm. Trong ánh sáng mờ mờ của ngọn nến, cô nghe thấy tiếng bước chân rất khẽ, lúc gần, lúc xa. Bỗng nhiên chiếc máy ghi âm đặt bên cạnh cô tự bật, phát ra tiếng rè rè, rồi một giọng nói yếu ớt vang lên. Chúng tôi ở đây, đau đớn, nhớ quê nhà. Quỳnh hoảng hốt, quay đầu tìm kiếm nhưng chẳng thấy ai. Giọng nói cứ lặp lại như lời van nài vọng về từ ký ức chiến tranh khốc liệt. Cô cầm máy lên xem, nhưng nó đã ngừng hoạt động như chưa từng xảy ra chuyện gì. Đột nhiên, một luồng gió mạnh thổi qua, làm nến tắt phụt. Trong bóng tối, cô cảm giác có người đặt tay lên vai mình. Cô quay ngoắt lại, chạm phải ánh mắt của một người lính, quần áo sờn rách, gương mặt xanh xao. Người lính không nói gì, chỉ tay về phía xa, nơi có một cây bồ đề lớn. Run rẩy, nhưng bị một sức mạnh vô hình thúc đẩy, Quỳnh bước đến gốc cây. Khi cô vừa chạm tay vào thân cây, một hình ảnh hiện lên trong tâm trí. Những người dân Ba Chúc chạy trốn, tiếng khóc than hòa lẫn tiếng súng đạn. Người lính đứng lặng bên cạnh, gương mặt đầy đau khổ. Quỳnh bật khóc, nghẹn ngào nói, tôi biết các anh chị rất khổ đau, nhưng tôi sẽ kể câu chuyện này để mọi người nhớ đến các anh chị, nhớ đến những gì đã xảy ra ở đây. Người lính từ từ tan biến, để lại cô đứng lặng dưới bóng cây bồ đề. Từ đó, Quỳnh hiểu rằng các linh hồn vẫn còn quanh quẩn, không chỉ vì nỗi đau, mà còn vì mong muốn thế hệ sau không quên những mất mát của lịch sử. Một năm sau, Quỳnh trở lại Ba Chúc lần thứ 3, mang theo sự tò mò nhưng cũng không ít lo lắng. Lần này, cô quyết định dành nhiều thời gian hơn để khám phá những câu chuyện mà người dân kể lại. Đêm hôm đó, Quỳnh xin phép người dân địa phương vào một ngôi chùa bỏ hoang gần khu nhà mồ, nơi từng là nơi ẩn náu của nhiều người dân trong chiến tranh. Người dân khuyên cô không nên vào, bởi họ bảo rằng ngôi chùa ấy từ lâu đã là nơi trú ngụ của những linh hồn không siêu thoát. Tuy nhiên, Quỳnh vẫn quyết tâm. Bước vào chùa, Quỳnh thấy không khí lạnh lẽo bao trùm. Dù bên ngoài là một đêm hè oi bức, những bức tượng Phật bị hư hỏng vẫn đứng im lìm. Ánh trăng chiếu qua mái ngói, vỡ tạo thành những bóng đen kỳ dị trên nền gạch cũ. Cô đặt máy ghi âm lên một bệ thờ, bắt đầu thắp nhang và đọc vài lời cầu nguyện. Khi vừa dứt lời, không gian xung quanh bỗng như bị bóp méo. Tiếng chuông chùa vang lên dù không có ai chạm vào. Những chiếc lá khô dưới đất bay lên như có ai đó đang bước đi.
Quỳnh nhìn quanh, tim đập thình thịch. Bất ngờ cô thấy một bóng người phụ nữ trong bộ áo bà ba, tay bồng đứa trẻ, xuất hiện ở góc chùa. Gương mặt người phụ nữ hằn rõ nỗi đau và sợ hãi. Cô ấy khẽ lẩm bẩm: "Cứu con tôi, cứu con tôi." Quỳnh tiến lại gần, nhưng hình bóng ấy dần nhạt đi. Thay vào đó là một cơn gió mạnh quét qua, khiến những cánh cửa gỗ cũ kỹ va đập liên tục. Trong thoáng chốc, cô cảm giác như mình đang ở giữa cuộc chạy loạn năm xưa, với tiếng hét, tiếng khóc và tiếng súng nổ vọng khắp không gian. Cô cố gắng trấn tĩnh, cúi đầu lại trước bệ thờ và nói: "Con xin cầu mong các cô chú được an nghỉ. Chúng con sẽ không quên những mất mát mà các cô chú đã trải qua." Ngay sau lời khấn, mọi thứ trở lại bình thường. Nhưng khi Quỳnh nhặt máy ghi âm lên, cô phát hiện ra trong đó ghi lại một giọng nói yếu ớt: "Đừng quên chúng tôi, trở về." Quỳnh biết mình đã trải qua một điều không thể lý giải. Câu chuyện của cô được kể lại như một lời nhắc nhở. Những đau thương của lịch sử không bao giờ được lãng quên, bởi chúng vẫn còn vang vọng trong từng góc khuất của Ba Chúc. Quỳnh không ngừng nghĩ về những lần đối mặt với những linh hồn oan khuất ở Ba Chúc. Cô cảm thấy như có một sợi dây vô hình kéo mình trở lại nơi ấy. Vào một đêm cuối thu, cô quyết định ghé thăm Ba Chúc lần nữa, lần này với ý định tìm hiểu sâu hơn về những linh hồn nơi đây. Cô nghe kể về một cây đa cổ thụ nằm ở rìa làng, nơi từng là nơi các gia đình trốn chạy nhưng bị phát hiện và sát hại. Dân làng đồn rằng, vào những đêm tối trời, người ta nghe thấy tiếng khóc trẻ con văng vẳng quanh cây đa. Quỳnh đến đó khi trời vừa nhá nhem tối. Cây đa hiện lên sừng sững, những nhánh rễ lớn quấn quanh gốc cây như những cánh tay gầy guộc. Không khí trở nên nặng nề, từng cơn gió lùa qua khiến lá cây phát ra âm thanh rợn người. Cô thắp một nén nhang, cầu nguyện cho các linh hồn. Bất ngờ, một luồng khói hương bay lên, tạo thành những hình dáng mờ ảo. Quỳnh nhìn kỹ và thấy một nhóm người, cả trẻ con lẫn người lớn, đứng quanh cây đa, gương mặt họ đầy đau đớn. Trong im lặng, tiếng khóc của một đứa trẻ vang lên. Cô giật mình khi cảm nhận được bàn tay nhỏ bé nào đó níu lấy áo mình. Quay lại, cô không thấy ai, nhưng trên nền đất có những dấu chân trẻ em dẫn vào gốc cây. Quỳnh cúi xuống, đặt tay lên gốc cây và bất ngờ một loạt hình ảnh lướt qua tâm trí cô. Những người mẹ che chắn con mình dưới gốc cây, những ánh mắt hoảng loạn khi kẻ thù tiếp cận. Cô cảm nhận được nỗi tuyệt vọng, đau đớn đến nghẹt thở. Tiếng khóc lớn dần hòa lẫn với tiếng gió rít qua từng kẽ lá. Quỳnh thì thầm: "Tôi ở đây để lắng nghe các cô chú. Hãy yên tâm, câu chuyện của các cô chú sẽ không bị lãng quên." Lời nói của cô như một phép màu. Tiếng khóc dần tan biến và những hình bóng nhạt nhòa trước mắt cô cũng dần tan vào không khí. Trời đã tối đen, nhưng bầu không khí quanh cây đa giờ đây trở nên yên bình lạ thường. Quỳnh trở về, mang theo câu chuyện mới, và cô nhận ra rằng những linh hồn ấy không chỉ tìm kiếm sự an ủi, mà còn mong muốn lịch sử đau thương này được kể lại, như một lời nhắc nhở rằng hòa bình hôm nay là giá trị không thể đánh đổi. Sau nhiều lần đối mặt với những hiện tượng tâm linh ở Ba Chúc, Quỳnh nhận được một lá thư từ một người bạn cũ. Min mời cô tham gia buổi lễ cầu siêu tại khu nhà mồ. Min là một nhà nghiên cứu văn hóa, đồng thời rất quan tâm đến các câu chuyện về linh hồn chưa siêu thoát. Tối hôm ấy, khu nhà mồ đông người hơn bình thường. Các sư thầy tụng kinh cầu siêu, khói nhang tỏa ra nghi ngút. Trong không khí trang nghiêm ấy, Quỳnh cảm giác có gì đó khác lạ. Cô thấy bóng mình trên nền đất, nhưng khi nhìn kỹ, cái bóng không hề chuyển động theo bước chân cô. Buổi lễ diễn ra yên bình cho đến khi các sư thầy kết thúc nghi thức. Lúc đó, một làn gió lạnh thổi qua, làm tắt gần hết nến trên các bàn thờ. Mọi người rì rầm kinh ngạc. Quỳnh bất giác nhìn lên, và cô thấy những bóng người mờ ảo đứng phía sau nhà mồ. Những bóng hình ấy mặc trang phục khác nhau, có người trong áo bà ba, có người là bộ đồ rách nát của lính. Họ đứng lặng lẽ, gương mặt không còn đau khổ mà mang vẻ bình thản, như đang chờ đợi điều gì. Khi mọi người xôn xao, Quỳnh nghe thấy một giọng nói nhỏ nhẹ vang lên từ phía sau: "Cảm ơn các con." Cô quay lại, nhưng không thấy ai. Ngay lúc đó, những bóng người trước nhà mồ dần tan biến vào ánh sáng của nén nhang cùng đang cháy. Không khí lạnh lẽo trở nên ấm áp lạ thường. Minh nhìn cô vẻ mặt hoang mang. Quỳnh kể lại những gì cô thấy và Minh gật đầu. Có lẽ họ đã được an ủi phần nào, nhưng vẫn còn nhiều câu chuyện chưa được kể. Đêm đó, Quỳnh mơ thấy một người phụ nữ trung niên trong bộ áo bà ba mỉm cười và gật đầu với cô. Người phụ nữ ấy chỉ tay về phía chân trời,
nơi ánh sáng mờ nhạt của bình minh đang ló dạng. Quỳnh tỉnh dậy, lòng tràn đầy cảm xúc. Cô hiểu rằng những linh hồn ở Ba Chúc không chỉ cần sự an ủi, mà họ còn muốn câu chuyện của họ được kể lại để nhắc nhở thế hệ sau về những gì đã xảy ra. Và Quỳnh quyết định, nhiệm vụ của cô chưa kết thúc. Cô sẽ trở lại mỗi năm một lần để lắng nghe và ghi chép những gì họ muốn gửi gắm. Lần thứ 6 trở lại Ba Chúc, Quỳnh mang theo một chiếc máy ảnh cũ. Cô muốn lưu giữ hình ảnh những nơi đã từng xảy ra bi kịch như một cách ghi lại ký ức không chỉ bằng lời mà còn bằng hình ảnh. Chiều hôm đó, Quỳnh lang thang quanh khu nhà mồ. Cô chụp ảnh cây bồ đề, ngôi chùa hoang và cả cây đa mà cô từng cảm nhận những dấu vết linh hồn trẻ em. Nhưng khi nhìn qua ống kính máy ảnh, cô nhận ra có gì đó khác thường. Trong khung hình, ngoài cảnh vật, còn xuất hiện những bóng mờ lấp ló giữa các tán cây. Quỳnh hạ máy xuống, nhìn lại bằng mắt thường, nhưng không thấy gì. Cô đưa máy lên lần nữa, và lần này rõ ràng trong khung hình là một người lính, gương mặt buồn rười rượi, đang đứng dựa vào thân cây bồ đề. Cô nhắm chặt mắt, hít một hơi sâu rồi can đảm bước lại gần. Khi cô đến nơi, bóng người ấy đã biến mất. Nhưng kỳ lạ thay, trên thân cây, cô phát hiện một vết khắc mờ nhạt. 1979, không bao giờ quên. Tối hôm đó, Quỳnh trở về nhà nghỉ và kiểm tra lại ảnh trong máy. Trong mỗi bức ảnh cô chụp quanh khu vực nhà mồ đều xuất hiện một bóng mờ. Khi thì một người phụ nữ với ánh mắt u uất, khi thì một đứa trẻ đứng lẻ loi, hoặc một nhóm người tụ họp dưới gốc cây đa. Đêm xuống, Quỳnh lại nghe thấy những âm thanh quen thuộc, tiếng bước chân nhẹ nhàng trên nền đất, tiếng gió rít mang theo lời thì thầm khó nghe. Nhưng lần này, cô không cảm thấy sợ hãi. Cô ngồi lặng im, chờ đợi. Đúng nửa đêm, một bóng người hiện ra nơi cửa sổ. Đó là người lính mà cô đã thấy qua máy ảnh. Anh ta không nói gì, chỉ đứng lặng lẽ, ánh mắt sâu thẳm. Rồi, anh từ từ giơ tay chỉ về phía khu nhà mồ. Quỳnh hiểu, anh muốn cô quay lại. Lần này, cô thắp nén hương ở giữa khu nhà mồ và khấn nguyện. Nếu có điều gì chưa được giải bày, con xin lắng nghe. Gió bỗng thổi mạnh, nhưng thay vì lạnh lẽo, nó mang đến cảm giác nhẹ nhàng. Một giọng nói vang lên trong đầu cô, thì thầm những câu chuyện về nỗi đau, sự hy sinh và mong mỏi được tưởng nhớ. Sáng hôm sau, Quỳnh in bức ảnh đặc biệt nhất. Bức hình chụp cây bồ đề với bóng dáng của người lính. Cô đặt bức ảnh ấy lên bàn thờ tại khu nhà mồ như một lời tri ân với quá khứ. Từ đó, Quỳnh tin rằng mỗi lần quay lại Ba Chúc, cô không chỉ ghi chép lịch sử, mà còn đang giúp những linh hồn tìm thấy sự an yên. Quỳnh trở lại Ba Chúc lần thứ 7, nhưng lần này cô không đi một mình. Cô dẫn theo Linh, một đồng nghiệp có khả năng cảm nhận tâm linh mạnh mẽ. Linh đã nghe nhiều về những trải nghiệm của Quỳnh và muốn hỗ trợ cô tìm hiểu thêm về những hiện tượng kỳ bí nơi đây. Tối hôm đó, họ quay lại khu nhà mồ. Khi Linh vừa bước vào, cô nhíu mày và nói, nơi này nặng nề quá, có quá nhiều linh hồn chưa được siêu thoát. Quỳnh chỉ im lặng. Cả hai ngồi trước bệ thờ, thắp nén hương và cầu nguyện. Không lâu sau, một tiếng động nhẹ vang lên, giống như tiếng thì thầm từ đâu đó vọng lại. Linh nhắm mắt, lắng nghe, rồi khẽ nói, họ đang cố gắng nói điều gì đó, hình như họ muốn nhờ chúng ta tìm kiếm một thứ quan trọng. Ngay lúc đó, Quỳnh cảm nhận được một cơn gió lạnh buốt, nhưng không phải từ bên ngoài mà từ sâu trong lòng đất. Linh mở mắt, nhìn Quỳnh và chỉ tay về phía một góc của khu nhà mồ. Chúng ta nên đến đó. Quỳnh và Linh tiến đến góc khu vực mà ít người lui tới. Khi họ đến gần, mặt đất bỗng rung nhẹ và một mùi hương ngai ngái thoảng lên. Quỳnh nhận ra đây là nơi người ta từng phát hiện nhiều di vật từ cuộc chiến, nhưng không phải thứ gì cũng được đưa ra ánh sáng. Linh cúi xuống, tay cô chạm vào một tảng đá nhỏ. Bất ngờ, cô khựng lại, ánh mắt đầy kinh ngạc. Ở đây có thứ gì đó, là của một người lính, họ muốn chúng ta tìm thấy nó. Quỳnh và Linh cẩn thận dọn sạch lớp đất phủ. Họ tìm thấy một chiếc nhẫn cũ, đã mòn theo thời gian, nhưng bên trong vẫn rõ khắc hai chữ, mẹ yêu. Quỳnh cầm chiếc nhẫn, cảm thấy như có dòng điện chạy qua người. Linh thở dài, đây là kỷ vật cuối cùng của một người lính đã ngã xuống. Anh ấy mong nó được đưa về với gia đình, để linh hồn anh ấy có thể thanh thản. Hôm sau, Quỳnh và Linh hỏi thăm người dân địa phương và tìm được gia đình của người lính ấy. Khi chiếc nhẫn được trao lại, người mẹ già bật khóc, nước mắt lăn dài trên gương mặt nhăn nheo. Bà khẽ nói, cảm ơn, nó đã trở về. Đêm đó, Quỳnh mơ thấy người lính. Anh đứng thẳng, gương mặt rạng rỡ, gật đầu cảm tạ trước khi bước vào ánh sáng mờ nhạt. Quỳnh tỉnh dậy, lòng nhẹ bẫng. Cô hiểu rằng mỗi lần trở lại Ba Chúc
không chỉ để ghi lại lịch sử mà còn giúp những linh hồn tìm thấy sự bình yên cuối cùng. Sau khi giúp tìm lại chiếc nhẫn, Quỳnh tin rằng những linh hồn ở Ba Chúc vẫn còn nhiều điều muốn gửi gắm. Lần này, cô quyết định ở lại qua đêm tại một căn nhà cũ nằm gần khu nhà mồ, nơi từng là nơi trú ẩn của nhiều gia đình trong thời chiến. Đêm hôm ấy, khi đồng hồ điểm 11 giờ, không gian quanh căn nhà bỗng trở nên im lặng lạ thường, như thể mọi âm thanh đều bị nuốt chửng. Quỳnh cảm thấy rờn rợn nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Cô thắp một ngọn đèn dầu nhỏ và ngồi xuống góc nhà, nơi người dân bảo rằng thường xuất hiện những hiện tượng lạ. Không lâu sau, từ phía bếp, Quỳnh nghe thấy tiếng lạch cạch của bát đĩa. Cô đi đến kiểm tra nhưng không thấy gì. Khi quay lại, cô giật mình vì thấy trên bàn gỗ có 3 bát cơm nguội xếp ngay ngắn dù trước đó bàn trống không. Cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng, nhưng Quỳnh không bỏ chạy. Cô thầm thì, nếu các cô chú cần nói gì, con sẵn sàng lắng nghe. Ngay lúc ấy, một cơn gió thổi mạnh qua dù cửa sổ đóng kín. Trong gió, Quỳnh nghe rõ tiếng thì thầm, chúng tôi đói, rất đói. Nhìn lại 3 bát cơm, Quỳnh như hiểu ra. Cô lục tìm túi đồ mình mang theo, lấy bánh trái đặt lên bàn rồi chắp tay khấn nguyện. Con xin kính mời các cô chú, cầu mong các cô chú được no đủ ở thế giới bên kia. Bầu không khí như lắng lại. Đột nhiên, Quỳnh thấy một nhóm người mờ ảo hiện lên quanh bàn. Một người phụ nữ bế đứa trẻ, một cụ già gầy guộc và một người đàn ông với gương mặt hốc hác. Họ nhìn Quỳnh, ánh mắt đầy biết ơn. Một lát sau, hình bóng ấy dần tan biến. Quỳnh thở phào, nhưng khi nhìn lại bàn, những bát cơm đã sạch trơn, như thể thực sự có ai đó vừa dùng bữa. Đêm ấy, Quỳnh mơ thấy những người vừa xuất hiện. Họ cười hiền hòa, vẫy tay chào cô trước khi biến mất vào một cánh đồng lúa chín vàng. Khi tỉnh dậy, Quỳnh cảm nhận rõ ràng, các linh hồn không chỉ cần được tưởng nhớ mà còn khao khát sự quan tâm, như cách họ đã từng sống khi còn là con người. Lòng cô thầm hứa sẽ tiếp tục quay lại Ba Chúc để lắng nghe, an ủi và giúp họ tìm thấy sự thanh thản cuối cùng. Lần này trở lại Ba Chúc, Quỳnh quyết định tìm đến một ngôi chùa cũ gần khu nhà mồ. Ngôi chùa này từng là nơi trú ẩn của nhiều người trong những ngày đen tối của năm 1979, nhưng sau thảm sát, nơi đây dần bị bỏ hoang. Dân làng kể rằng, vào những đêm trăng mờ, người ta vẫn nghe thấy tiếng tụng kinh vang vọng từ ngôi chùa, dù không có ai bên trong. Quỳnh bước vào chùa khi trời sập tối. Không gian vắng lặng, chỉ còn ánh sáng le lói từ những tấm cửa sổ đã hư hỏng. Bàn thờ chính giữa vẫn còn vài bức tượng Phật, nhưng khói bụi phủ đầy, làm mọi thứ thêm phần u ám. Cô thắp một nén hương và ngồi xuống trước bàn thờ. Trong sự tĩnh lặng, Quỳnh chợt nghe tiếng chuông chùa vang lên. Âm thanh trong trẻo nhưng kỳ lạ vì rõ ràng chuông đã gỉ sét, không thể tự phát ra âm thanh. Tiếng chuông vừa dứt, một làn khói trắng bốc lên từ nén hương, tạo thành hình dáng mờ ảo của một người phụ nữ. Người phụ nữ mặc áo dài trắng, tay chắp trước ngực, ánh mắt buồn bã. Bà đứng đó, nhìn Quỳnh nhưng không nói gì. Quỳnh run rẩy khẽ hỏi, bà muốn nói điều gì với con ạ? Người phụ nữ chỉ tay về phía bên trái gian chùa. Quỳnh nhìn theo và nhận ra một cánh cửa nhỏ, bị che khuất bởi bụi rậm. Dùng hết can đảm, cô tiến lại gần và mở cửa. Bên trong là một căn phòng nhỏ, lạnh lẽo và ẩm mốc. Ở góc phòng, Quỳnh tìm thấy một hộp gỗ cũ kỹ. Bên trong là những bức ảnh đen trắng của các gia đình từng trú ẩn tại chùa. Quỳnh cẩn thận cầm từng bức ảnh lên xem. Những gương mặt trong ảnh đều toát lên vẻ hạnh phúc giản dị, nhưng ký ức về cuộc chiến dường như làm chúng trở nên nặng nề. Trong số đó, Quỳnh phát hiện một bức ảnh có ghi dòng chữ: nguyện cầu bình an cho tất cả. Ngay lúc ấy, người phụ nữ trong làn khói mỉm cười, ánh mắt dịu lại. Bà khẽ cúi đầu với Quỳnh rồi tan biến vào không trung. Quỳnh hiểu rằng bà chỉ muốn những ký ức của những người từng sống, từng hy vọng, không bị lãng quên. Sáng hôm sau, cô mang những bức ảnh ấy về khu nhà mồ, đặt chúng lên bàn thờ chung, như một cách trả lại ký ức cho những linh hồn từng trú ngụ ở đây. Quỳnh rời đi với lòng nhẹ nhõm, tin rằng những người đã khuất sẽ tìm được sự thanh thản khi câu chuyện của họ tiếp tục được kể lại. Lần thứ 10 trở lại Ba Chúc, Quỳnh cảm nhận được sự quen thuộc nhưng vẫn có chút e dè. Những trải nghiệm trước đây đã để lại trong cô sự ám ảnh khó phai, nhưng cũng thôi thúc cô tiếp tục hành trình này. Lần này, cô quyết định đi sâu vào một cánh đồng hoang gần khu nhà mồ, nơi dân làng kể rằng thường nghe thấy tiếng khóc lẫn trong tiếng gió vào ban đêm. Khi mặt trời dần khuất bóng, cánh đồng trở nên âm u, chỉ còn tiếng xào xạc của cỏ lau trong gió. Quỳnh đi chậm rãi, cảm nhận từng bước chân như dẫn cô đến một nơi đặc biệt.
Đột nhiên, một cơn gió lạnh buốt thổi qua, làm cô rùng mình. Cô nghe thấy tiếng khóc yếu ớt vang lên, như của một đứa trẻ. Âm thanh phát ra từ một gốc cây cổ thụ giữa đồng. Quỳnh tiến lại gần, phát hiện dưới gốc cây có một ụ đất nhỏ, giống như một ngôi mộ đơn sơ. Trên mộ không có bia, chỉ có vài viên đá xếp thành hình chữ thập. Quỳnh chắp tay khấn nguyện. Nếu có ai ở đây, xin hãy cho con biết điều gì đã xảy ra. Ngay sau lời khấn, không gian như lắng xuống và một bóng dáng nhỏ bé hiện lên bên cạnh gốc cây. Đó là một đứa trẻ khoảng 6 tới 7 tuổi, mặc bộ quần áo cũ sờn, khuôn mặt lem luốc nhưng ánh mắt buồn bã u uất. Đứa trẻ không nói gì, chỉ đứng đó nhìn Quỳnh, rồi đưa tay chỉ về phía xa. Quỳnh nhìn theo và thấy một cây cầu gỗ cũ đã mục nát. Cô bước tới gần, cảm nhận không khí xung quanh càng lúc càng lạnh. Dưới chân cầu, cô tìm thấy một chiếc giày nhỏ, đã cũ và lấm đầy bùn đất. Quỳnh cầm chiếc giày lên, bất giác nước mắt trào ra. Cô hiểu rằng đây có lẽ là dấu vết cuối cùng của đứa trẻ trong cuộc chiến năm xưa. Đứa trẻ hiện ra một lần nữa, đứng dưới chân cầu, ánh mắt không còn buồn mà mang vẻ bình thản. Nó khẽ cúi đầu với Quỳnh rồi tan biến trong làn sương mờ. Quỳnh mang chiếc giày về khu nhà mồ, đặt cạnh bức ảnh mà cô từng tìm thấy ở chùa. Cô tin rằng bằng cách nào đó, những món đồ ấy sẽ giúp linh hồn của đứa trẻ tìm được sự bình yên. Đêm ấy, khi Quỳnh ngủ, cô mơ thấy đứa trẻ nắm tay bà mẹ từ bức ảnh, cùng nhau bước đi trên cánh đồng lúa vàng rực, hòa mình vào ánh sáng rực rỡ của bình minh. Quỳnh thức dậy với lòng nhẹ nhõm, biết rằng cô đã hoàn thành thêm một phần trách nhiệm với những linh hồn còn vương vấn nơi đây. Sau những trải nghiệm đã qua, Quỳnh quyết định đến khu vực phía nam của Ba Chúc, nơi có một giếng nước cũ từng được dân làng sử dụng. Theo lời kể, giếng nước này đã chứng kiến nhiều bi kịch trong cuộc chiến năm 1979. Người ta nói rằng vào ban đêm, nếu đứng gần giếng, có thể nghe thấy tiếng gọi khẩn thiết vọng lên từ đáy sâu. Khi mặt trời lặn, Quỳnh đến gần giếng đã bị bỏ hoang, xung quanh cỏ mọc tùm nhưng vẫn toát lên vẻ kỳ bí khó tả. Cô cúi xuống, nhìn vào lòng giếng sâu hun hút, chỉ thấy bóng mình phản chiếu lờ mờ trên mặt nước đen ngòm. Bất ngờ, một âm thanh nhỏ vang lên. Ban đầu, Quỳnh nghĩ đó chỉ là tiếng gió thổi, nhưng âm thanh ngày càng rõ hơn. Tiếng thì thầm của nhiều giọng nói hòa lẫn vào nhau như đang kêu cứu. Cô lùi lại một bước, tim đập mạnh nhưng cố giữ bình tĩnh. Cô chắp tay khấn. Nếu các linh hồn còn điều gì chưa được giải bày, xin hãy chỉ cho con biết. Không gian bỗng chốc trở nên lạnh lẽo. Một làn hơi nước mỏng từ lòng giếng bốc lên, tạo thành hình bóng của ba người phụ nữ, quần áo sờn rách, ánh mắt đầy bi thương. Họ không nói, chỉ đưa tay lên như đang cầu cứu. Quỳnh ngồi xuống, lắng nghe. Trong đầu cô vang lên những mảnh ký ức vụn vỡ, như hình ảnh của những người phụ nữ bị truy đuổi và không kịp thoát thân, buộc phải nhảy xuống giếng để tránh thảm sát. Sự đau đớn và tuyệt vọng ấy như thấm vào từng hơi thở của Quỳnh, khiến cô không khỏi nghẹn ngào. Cô lấy trong túi ra một nén hương, thắp lên và đặt cạnh miệng giếng. Quỳnh khấn nguyện. Con cầu mong các cô được siêu thoát, để những đau thương không còn đeo bám. Làn hơi nước tan biến, những bóng hình mờ ảo dần lùi vào lòng giếng. Nhưng trước khi biến mất, một trong ba người phụ nữ nở nụ cười nhẹ nhàng, như cảm tạ sự giúp đỡ của Quỳnh. Đêm đó, Quỳnh mơ thấy giếng nước cũ tràn đầy ánh sáng, trong lành và tươi mới, như ngày đầu tiên nó được đào lên. Những người phụ nữ xuất hiện trong mơ, đứng bên giếng, nắm tay nhau và mỉm cười an yên. Quỳnh tỉnh dậy, lòng nhẹ nhàng, cảm nhận rằng giếng nước ấy giờ đây không chỉ là nơi ghi dấu bi kịch, mà còn là nơi những linh hồn tìm được sự thanh thản. Quỳnh đã dành nhiều tháng trời quay lại Ba Chúc, không chỉ để ghi lại những hiện tượng kỳ bí, mà còn để giúp những linh hồn vất vưởng tìm thấy sự bình an. Sau khi giải oan cho những linh hồn trong khu nhà mồ và giếng nước, cô cảm thấy công việc của mình chưa hoàn thành. Một đêm, trong lúc ngồi tại căn nhà nghỉ quen thuộc, cô nghe một câu chuyện lạ từ người dân địa phương. Họ kể về một ngôi nhà bỏ hoang nằm giữa cánh đồng lúa, nơi trước đây là nhà của một gia đình bị sát hại trong chiến tranh. Những đêm trăng sáng, có người thấy ánh đèn leo lét trong cửa sổ và nghe tiếng đàn tranh vang vọng từ trong nhà. Người ta nói rằng đó là hồn của người vợ và cô con gái nhỏ trong gia đình. Họ vẫn chưa thể rời bỏ nơi đây vì một lý do chưa được giải đáp. Quỳnh quyết định đi tìm hiểu. Cô đeo máy ảnh và chậm chậm bước vào cánh đồng, nơi ngôi nhà hoang bị lãng quên. Khi đến gần, cô cảm nhận được một cảm giác nặng nề,
như có ai đó đang theo dõi. Ngôi nhà đổ nát với những cánh cửa đã rỉ sét, tường nứt toác, nhưng ánh đèn mờ vẫn hiện ra từ một cửa sổ phía trên. Quỳnh không khỏi rùng mình nhưng vẫn bước vào. Bên trong ngôi nhà, không khí lạnh lẽo bao trùm. Quỳnh đi qua những phòng trống trải, cho đến khi cô đứng trước một căn phòng nhỏ, nơi bức màn cửa sổ lay động dù không có gió. Cô khẽ gọi, có ai ở đây không? Bất ngờ, một tiếng đàn tranh vẳng lại, dịu dàng nhưng buồn bã. Quỳnh tiến lại gần, nhìn qua cửa sổ và thấy một bóng dáng mờ ảo của một người phụ nữ, tay gảy đàn. Bên cạnh là một đứa trẻ đứng yên, ánh mắt nhìn thẳng vào cô. Quỳnh rụt rè bước vào trong căn phòng, nhìn kỹ hơn. Cảnh vật xung quanh hiện lên như một bức tranh cũ kỹ, đầy hoài niệm. Cô cúi xuống và thấy một bức ảnh đen trắng của người phụ nữ và đứa trẻ. Họ cười tươi, nhưng đôi mắt họ lại chứa đầy nỗi buồn sâu thẳm. Quỳnh đặt tay lên ảnh, khẽ thì thầm, các bạn cần gì? Con có thể giúp gì không? Đột nhiên, một làn gió lạnh thổi qua và hình ảnh của người phụ nữ mờ dần. Nhưng trước khi biến mất, bà khẽ mỉm cười và gật đầu như cảm ơn sự hiện diện của Quỳnh. Sáng hôm sau, Quỳnh đưa bức ảnh về, đặt trên bàn thờ ở khu nhà mồ như một lời tiễn biệt cho những linh hồn vẫn còn vất vưởng nơi cánh đồng. Cô cảm thấy nhẹ nhõm khi biết rằng những nỗi đau đã được sẻ chia và những linh hồn ấy sẽ tìm được sự bình yên cuối cùng. Quỳnh đã dần quen với những hiện tượng kỳ lạ ở Ba Chúc, nhưng một lần khi cô quyết định quay lại sau một thời gian dài, cô cảm thấy trong lòng có một sự thôi thúc lạ. Lần này, cô không chỉ muốn tiếp tục giúp đỡ những linh hồn mà còn muốn hiểu rõ hơn về câu chuyện của những người đã chết trong chiến tranh và tìm kiếm một cách giải thoát cuối cùng cho họ. Quỳnh chọn một đêm trăng sáng để trở lại khu vực mà cô chưa từng ghé qua. Một nghĩa trang quân nhân cũ, nơi từng là nơi chôn cất những chiến sĩ hy sinh trong cuộc chiến. Người dân kể rằng, vào những đêm trăng tròn, tiếng bước chân của các chiến sĩ vẫn vang lên giữa nghĩa trang, cùng với tiếng gọi đanh gọn, như muốn tìm kiếm đồng đội đã mất. Quỳnh đến gần nghĩa trang, nơi những ngôi mộ có phần hoang tàn. Mỗi bia mộ đều cũ kỹ, những dòng chữ nhạt nhòa theo thời gian, hầu như không thể đọc rõ. Khi Quỳnh đứng trước một ngôi mộ mới được sửa sang lại, cô cảm nhận được một luồng hơi lạnh dọc theo sống lưng. Cô chắp tay, khẽ lẩm bẩm, các anh đã hy sinh vì đất nước, xin cho con biết các anh cần gì để được siêu thoát. Bất ngờ, một bóng dáng xuất hiện trước mắt Quỳnh, một người đàn ông trong bộ quân phục rách nát, khuôn mặt sưng húp, đầy vết thương. Anh đứng đó, mắt nhìn chăm chăm vào Quỳnh, như thể muốn nói điều gì đó. Quỳnh cảm nhận rằng anh không phải là một linh hồn bất an, mà là người chiến sĩ đã hy sinh trong chiến tranh, chưa thể tìm được sự an nghỉ. Anh đưa tay chỉ về phía ngôi mộ cách đó không xa. Quỳnh nhìn theo và thấy một tấm bia mộ mới được xây dựng, nhưng không có tên tuổi. Đó là một ngôi mộ vô danh, như thể người chiến sĩ ấy không còn ai nhớ tới. Quỳnh bước đến ngôi mộ đó và đặt tay lên bia, khẽ thì thầm, con xin ghi nhớ và kể lại câu chuyện của anh. Anh sẽ không bị lãng quên. Khi cô đứng dậy, người chiến sĩ mỉm cười nhẹ nhàng và vẫy tay. Từ đó, hình bóng anh từ từ tan vào không khí, giống như làn sương mờ bay đi trong đêm. Quỳnh đứng lặng yên, cảm nhận rằng anh đã tìm thấy sự bình an sau bao năm tháng cô đơn. Sáng hôm sau, Quỳnh quay lại làng và kể cho người dân về linh hồn của người chiến sĩ vô danh. Từ đó, người dân đã đặt một tấm bia mới, có ghi tên của anh để không ai quên đi sự hy sinh của những người chiến sĩ đã ngã xuống trong chiến tranh. Quỳnh rời Ba Chúc với một cảm giác thanh thản trong lòng, biết rằng mình đã giúp đỡ được một linh hồn tìm về nơi an nghỉ cuối cùng. Sau những lần giúp đỡ các linh hồn, Quỳnh cảm thấy như mình đã hoàn thành một phần trách nhiệm. Tuy nhiên, vào một đêm, trong khi đang ngồi một mình tại căn nhà nhỏ ở Ba Chúc, cô lại cảm nhận một sự thôi thúc kỳ lạ, như thể có một điều gì đó chưa được giải quyết. Trong lòng Quỳnh dâng lên cảm giác bất an và cô quyết định quay lại khu vực bên ngoài làng, nơi mà những câu chuyện về chiến tranh và những linh hồn oan khuất vẫn còn được nhắc tới. Lần này, Quỳnh đi đến một cánh đồng hoang, nơi có một cây me già đứng lẻ loi, thân cây đã mục nát và cành lá xơ xác. Người dân bảo rằng nơi đây từng là nơi ẩn náu của những người dân trong làng khi quân xâm lược tiến vào, nhưng cũng là nơi họ chứng kiến cảnh tượng bi thảm khi những người thân yêu bị bắn chết ngay trong những giây phút tuyệt vọng. Cây me này bị cho là nơi trú ngụ của linh hồn những người đã khuất,
Và vào những đêm mưa gió, đôi khi người ta nghe thấy tiếng gọi vọng từ dưới gốc cây. Khi Quỳnh đến nơi, không khí lạnh lẽo và mờ mịt như bao trùm khắp không gian. Cây me già đứng sừng sững trong bóng tối, nhưng lần này cô không cảm thấy sợ hãi, mà chỉ có một cảm giác kỳ lạ, như thể cây me đang chờ đợi cô. Quỳnh bước đến gần và khẽ chạm tay vào thân cây. Ngay lập tức một cơn gió lạnh thổi qua, làm chiếc áo của cô phồng lên. Từ trong bóng tối, một hình bóng mờ ảo xuất hiện dưới gốc cây. Đó là một người đàn ông trung niên, mặc bộ quân phục cũ kỹ. Khuôn mặt đầy vết thương, nhưng ánh mắt lại rất sáng. Anh nhìn Quỳnh với ánh mắt bình thản, như thể đã chờ đợi cô từ lâu. Người đàn ông chỉ tay về phía một tấm bia đá nằm chênh vênh gần cây me. Quỳnh tiến lại gần và nhận ra tấm bia đã cũ, với những vết nứt lớn, gần như không thể đọc được. Bức ảnh được khắc trên bia là một người đàn ông trong bộ quân phục, khuôn mặt trẻ trung nhưng không có tên. Anh muốn con làm gì cho anh? Quỳnh nhẹ nhàng hỏi. Linh hồn người đàn ông khẽ mỉm cười nhưng không nói gì. Sau đó, anh chỉ vào khoảng không trước mặt, nơi mà những tàn tích của ngôi nhà cũ đã bị phá hủy trong chiến tranh. Quỳnh hiểu rằng linh hồn này vẫn chưa thể siêu thoát vì không có người nào nhớ đến anh, không ai biết câu chuyện của anh. Cô cúi đầu và khấn nguyện, con sẽ kể lại câu chuyện của anh sẽ không bị lãng quên. Bóng người đàn ông dần tan biến vào đêm tối, như thể đã tìm thấy sự thanh thản. Quỳnh rời đi, lòng nhẹ nhõm. Cô biết rằng mỗi câu chuyện đều cần được kể, mỗi linh hồn đều cần được ghi nhớ. Cánh đồng hoang, cây me già, giờ đây đã trở thành nơi yên nghỉ của một linh hồn đã được siêu thoát. Sau khi giúp đỡ linh hồn người đàn ông ở cây me, Quỳnh cảm thấy một sự thanh thản trong lòng, nhưng một cảm giác bất an vẫn không rời bỏ cô. Một đêm, khi cô ngồi bên đống lửa trong căn nhà nhỏ, một người dân trong làng đến tìm cô. Anh ta tên là Thành, một người từng chiến đấu trong cuộc chiến năm 1979. Anh kể rằng có một hiện tượng kỳ lạ xảy ra gần một con suối hoang vắng, nơi mà một nhóm chiến sĩ đã hy sinh khi tìm cách vượt qua dòng suối để truy tìm địch. Vào mỗi đêm mưa, người ta thường nghe thấy tiếng lính gọi nhau, tiếng bước chân sục sạo trong nước. Nhưng khi ra kiểm tra chẳng có ai. Quỳnh quyết định đến con suối vào đêm mưa, biết rằng những linh hồn không yên có thể đang chờ đợi sự giúp đỡ. Khi cô đến nơi, tiếng nước chảy rì rào nhưng không thể chép được tiếng gọi yếu ớt, như một lời khẩn cầu. Cô bước xuống bờ suối, cẩn thận từng bước vì mặt đất trơn trượt. Mưa bắt đầu rơi nặng hạt, từng giọt nước vỡ ra trên mặt suối, tạo ra những vệt sóng mờ. Bỗng dưng, tiếng gọi trở nên rõ ràng hơn. Quỳnh quay lại, nhìn thấy 3 bóng dáng mờ ảo xuất hiện trên mặt nước. Họ mặc bộ quân phục cũ, khuôn mặt đầy bụi bặm, ánh mắt thất thần. Họ đi lảo đảo như thể đang tìm kiếm ai đó trong bóng tối. Một trong 3 người nhìn Quỳnh và tiến lại gần, đôi mắt trống rỗng, đầy nỗi sợ hãi. Anh ta khẽ nói giọng yếu ớt, chúng tôi không thể về nhà. Chúng tôi đã mất quá nhiều, không thể tìm thấy con đường trở lại. Quỳnh đứng yên, lắng nghe. Cô hiểu rằng đây là những linh hồn của những chiến sĩ vô danh bị bỏ lại trong cuộc chiến, không có tên, không có mộ phần. Cô chắp tay khẽ thì thầm, các anh đã hy sinh vì Tổ quốc, con sẽ giúp các anh tìm lại sự bình yên. Ngay khi Quỳnh khấn, bức màn mưa bỗng như dừng lại, không gian trở nên im lặng lạ thường. 3 linh hồn nhìn nhau rồi cùng cúi đầu, như cảm ơn sự hiện diện của Quỳnh. Một trong 3 người lính mỉm cười nhẹ nhàng và bóng dáng của họ từ từ biến mất trong làn mưa, như một làn khói mờ tan vào không gian. Sáng hôm sau, Quỳnh quay lại với cảm giác nhẹ nhõm, biết rằng những chiến sĩ ấy đã tìm được sự thanh thản. Cô quyết định kể câu chuyện của họ cho người dân trong làng, để họ không bao giờ bị lãng quên. Cánh suối, từng là nơi đầy đau thương, giờ đã trở thành nơi an nghỉ của những linh hồn, không còn tiếng gọi vọng lại trong đêm mưa. Một buổi chiều, khi Quỳnh đang chuẩn bị rời khỏi Ba Chúc sau nhiều tháng lưu lại giúp đỡ các linh hồn, một người phụ nữ lớn tuổi trong làng đến tìm cô. Bà tên là Lan, là một trong những người sống sót sau chiến tranh. Bà kể rằng, trong những đêm mưa bão, bà thường nghe thấy tiếng cười của trẻ con vang lên từ ngôi làng cũ bên bờ sông. Tuy nhiên, ngôi làng ấy đã bị san phẳng trong cuộc chiến và chẳng còn ai sống sót. Những tiếng cười ấy kỳ lạ đến nỗi ai nghe đều cảm thấy lạnh gáy, dù biết rằng chẳng có đứa trẻ nào còn sống ở đó. Quỳnh cảm thấy có một điều gì đó bất thường và quyết định đi đến ngôi làng cũ. Ngôi làng giờ đây đã trở thành một nơi hoang tàn,
chỉ còn lại những dấu tích của những căn nhà đã bị phá hủy. Khi cô đi qua bờ sông, một cảm giác lạnh lẽo dâng lên trong lòng. Trời đã sập tối và những tiếng cười đùa của trẻ con vang lên khẽ trong không gian, khiến Quỳnh không khỏi nổi da gà. Cô dừng lại, lắng nghe và rồi nhìn về phía khu đất trống, nơi từng là ngôi làng. Bất ngờ, một bóng dáng nhỏ bé xuất hiện phía xa, một đứa trẻ mặc bộ quần áo cũ kỹ, tóc rối bù, bước đi lảo đảo như đang tìm kiếm ai đó. Quỳnh tiến lại gần, nhẹ nhàng gọi, "Em là ai? Tại sao lại ở đây?" Đứa trẻ quay lại, đôi mắt to tròn nhìn Quỳnh đầy đau buồn nhưng không nói lời nào. Nó chỉ tay về phía một gốc cây to đã gãy, nơi mà một ngôi nhà nhỏ từng đứng. Quỳnh theo dấu tay của đứa trẻ và tìm thấy một mảnh vải sờn rách, giống như phần của chiếc áo mà một người mẹ từng mặc. Cô nhận ra rằng linh hồn này chính là của một đứa trẻ đã chết oan, trong cảnh tượng gia đình bị tàn sát mà không ai biết đến. Quỳnh ngồi xuống bên đứa trẻ, nhẹ nhàng nói, "Em không còn phải lo lắng nữa, con sẽ giúp em tìm mẹ." Chưa kịp dứt lời, Quỳnh cảm nhận được một luồng gió ấm áp thổi qua, như một dấu hiệu cho sự siêu thoát của linh hồn bé nhỏ. Đứa trẻ mỉm cười, khuôn mặt bừng sáng lên như thể đã tìm thấy sự bình yên. Nó biến mất vào trong không gian mờ ảo, nhưng Quỳnh cảm nhận được rằng một linh hồn đã được giải thoát. Ngày hôm sau, Quỳnh quay lại với người dân trong làng và kể về linh hồn của đứa trẻ, để họ biết rằng dù chiến tranh đã qua đi, nhưng những nỗi đau vẫn còn đọng lại trong lòng những linh hồn chưa tìm được sự an nghỉ. Cô biết rằng mình không thể giúp hết tất cả, nhưng mỗi câu chuyện được kể ra sẽ là một lời tiễn biệt để họ không bị lãng quên. Sau khi giúp đỡ linh hồn của đứa trẻ trong ngôi làng cũ, Quỳnh cảm thấy đã hoàn thành một phần trong hành trình của mình. Tuy nhiên, trong một lần quay lại Ba Chúc để thăm lại những người dân trong làng, cô lại gặp một hiện tượng kỳ lạ mà không ngờ tới. Một buổi chiều, khi Quỳnh đang ngồi trong nhà người phụ nữ tên Mai, thì bà Mai bất ngờ kể cho cô nghe một câu chuyện về một chiếc thuyền ma trên sông. Theo bà Mai, mỗi đêm vào lúc nửa khuya, có một chiếc thuyền cũ, rệu rã, đầy vết nứt và mốc meo, thường xuyên xuất hiện trên sông. Thuyền trôi một cách kỳ lạ, không ai lái, nhưng lại dập dềnh như thể có người ngồi trên đó. Khi người dân cố gắng tiếp cận để tìm hiểu, chiếc thuyền lại biến mất vào màn đêm, như thể chưa bao giờ tồn tại. Câu chuyện khiến Quỳnh tò mò và cô quyết định đến bờ sông vào một đêm mưa. Khi cô đến nơi, ánh sáng mờ ảo của những ngọn đèn lồng bên bờ sông phản chiếu trên mặt nước, tạo nên một không gian u ám. Quỳnh đứng im lặng bên bờ, mắt chăm chú nhìn ra xa. Lâu dần, cô bắt đầu nghe thấy tiếng sóng vỗ nhẹ, rồi tiếng mái chèo khua trong không gian tĩnh lặng. Một chiếc thuyền với thân gỗ cũ kỹ và vỏn vẹn một vài ngọn đèn lơ lửng từ từ xuất hiện trên mặt nước. Quỳnh nhìn vào thuyền và có cảm giác rằng nó đang trôi về phía mình. Không ai lái, không có người chèo, nhưng chiếc thuyền cứ dập dềnh, dường như đang đi tới với mục đích rõ ràng. Khi thuyền gần bờ, một bóng dáng xuất hiện trên đó, một người đàn ông trong bộ quân phục cũ, khuôn mặt phủ đầy bụi đất. Anh ta nhìn Quỳnh, đôi mắt trống rỗng nhưng lại đầy nỗi niềm. Người đàn ông không nói gì, chỉ đưa tay chỉ về phía ngôi nhà mồ nằm bên bờ sông, nơi mà người dân đã chôn cất các chiến sĩ hy sinh trong chiến tranh. Quỳnh cảm nhận được sự khẩn cầu trong ánh mắt của anh. Cô bước lại gần và khẽ thì thầm, "Anh muốn về với các đồng đội phải không?" Người đàn ông gật đầu, rồi từ từ đứng dậy và bước xuống thuyền, như thể đã chuẩn bị cho một chuyến đi cuối cùng. Quỳnh đứng nhìn và thấy chiếc thuyền từ từ quay lại, trôi về phía ngôi mộ chung của những người chiến sĩ. Khi chiếc thuyền khuất dạng trong màn đêm, Quỳnh cảm nhận rằng linh hồn của người đàn ông đã tìm thấy sự bình yên. Cô quay lại bờ sông, lòng nhẹ nhõm. Cô hiểu rằng mỗi linh hồn đều có một nơi để trở về, và đôi khi chỉ cần một lời cầu nguyện, họ sẽ được đưa về nơi yên nghỉ. Một tháng sau lần gặp gỡ với linh hồn người đàn ông trên chiếc thuyền ma, Quỳnh quay lại Ba Chúc với ý định thăm lại những người dân đã giúp đỡ cô trong suốt thời gian qua. Nhưng lần này, cô cảm thấy có điều gì đó khác lạ, như thể một linh hồn nào đó đang chờ đợi sự giúp đỡ. Trong một buổi sáng mưa phùn, khi Quỳnh đang đi dọc con đường mòn qua khu rừng nhỏ, một người phụ nữ trung niên tên Hương đến tìm cô. Bà Hương kể rằng mỗi đêm vào khoảng 3 giờ sáng, bà thường thấy một bóng người đứng trên cầu gỗ cũ, nơi bắc qua một con suối nhỏ gần rừng. Người đó là một chiến sĩ, mặc quân phục, đầu tóc rối bù và ánh mắt u buồn. Tuy nhiên, khi bà Hương gọi tên người đó, bóng hình ấy biến mất ngay lập tức,
Dù vậy, bà Hương cảm thấy rằng linh hồn ấy vẫn chưa thể siêu thoát. Câu chuyện này khiến Quỳnh không thể ngồi yên. Cô quyết định đến cây cầu gỗ vào đêm mưa hôm đó. Khi cô đến gần con suối, tiếng nước chảy róc rách hòa vào tiếng mưa rơi, tạo nên không gian u tịch. Cầu gỗ cũ kỹ, rêu phong, thân cầu ọp ẹp, như thể đã trải qua biết bao năm tháng. Quỳnh đứng lặng lẽ dưới cây cầu, cảm nhận được sự tĩnh lặng bao quanh mình. Chợt, cô nghe thấy tiếng bước chân từ phía xa, tiếng sột soạt của đôi giày quân đội khua lên mặt cầu. Khi Quỳnh quay lại, bóng dáng một người đàn ông trong bộ quân phục rách nát từ từ hiện ra. Khuôn mặt anh ta lấm lem bụi bẩn, nhưng đôi mắt lại sáng rực lên với nỗi buồn vô tận. Anh ta nhìn Quỳnh, không nói gì, chỉ về phía bức tường đá gần đó. Quỳnh hiểu rằng đây là một linh hồn bị mắc kẹt, không thể thoát khỏi cảnh oan khiên. Cô nhẹ nhàng bước về phía bức tường đá và phát hiện một tấm bia mộ cũ. Không có tên tuổi, chỉ có một dòng chữ nhạt nhòa, chiến sĩ vô danh. Quỳnh quay lại nhìn người chiến sĩ, nhẹ nhàng nói: "Anh sẽ không bị lãng quên, con sẽ giúp anh về với đồng đội." Bóng hình người chiến sĩ bắt đầu tan biến, và ngay lập tức, Quỳnh cảm thấy một luồng gió nhẹ nhàng thổi qua cầu, mang theo một cảm giác thanh thản kỳ lạ. Dù không thể thấy rõ hình ảnh, nhưng Quỳnh biết rằng linh hồn ấy đã được giải thoát. Sáng hôm sau, Quỳnh kể lại câu chuyện này cho bà Hương và những người dân trong làng. Từ đó, họ làm một nghi lễ nhỏ để tưởng nhớ những chiến sĩ vô danh, giúp linh hồn họ được thanh thản. Quỳnh tiếp tục hành trình của mình, mang trong lòng cảm giác nhẹ nhõm khi biết rằng mỗi linh hồn đều có thể tìm được sự an nghỉ, miễn là có người nhớ đến và giúp đỡ họ. Một buổi sáng sớm, khi những tia nắng đầu tiên chiếu xuống làng Ba Chúc, Quỳnh đang ngồi bên bờ sông, thưởng thức tách trà nóng, thì một tiếng gõ cửa vang lên. Khi cô ra mở cửa, bà Lệ, một người phụ nữ đã lớn tuổi trong làng, đứng đó với nét mặt lo âu. Bà nói rằng gần đây, vào những đêm trăng sáng, bà luôn nghe thấy tiếng khóc thầm từ khu nghĩa trang cũ ở ngoài rìa làng. Tiếng khóc vang lên yếu ớt, đầy đau đớn, nhưng khi bà ra xem thì không thấy ai. Bà Lệ lo lắng vì không biết linh hồn nào đang kêu gọi sự giúp đỡ. Cảm nhận rằng có một linh hồn đang bị bỏ quên, Quỳnh quyết định đến nghĩa trang vào đêm trăng. Đêm hôm đó, trăng sáng vằng vặc trên bầu trời, ánh sáng chiếu xuống từng tấm bia mộ cũ kỹ, tạo nên một không gian u buồn, đầy tĩnh mịch. Cô đi qua những ngôi mộ, lắng nghe tiếng gió thổi qua cánh đồng, nhưng chỉ có sự im lặng bao trùm. Bỗng dưng, Quỳnh nghe thấy tiếng khóc khe khẽ, như từ xa vọng lại. Cô đi theo tiếng khóc, xuyên qua những ngôi mộ cũ. Tiếng khóc ngày càng rõ ràng, đau đớn hơn, và cuối cùng dẫn cô đến một ngôi mộ không có bia, chỉ có một dấu hiệu mờ nhạt cho thấy có ai đó đã từng được chôn cất ở đây. Ngay khi Quỳnh dừng lại, một bóng người xuất hiện, một phụ nữ mặc bộ quần áo sờn cũ, tóc dài rối bù, khuôn mặt nhợt nhạt đầy vết thương. Cô ta nhìn Quỳnh với ánh mắt đầy đau khổ, như thể đang tìm kiếm ai đó. Quỳnh không sợ hãi, nhẹ nhàng tiến đến và nói: "Chị tìm ai? Chị không cần khóc nữa, tôi sẽ giúp chị." Người phụ nữ không đáp, chỉ tay về phía một ngôi mộ khác ở xa. Quỳnh đi theo chỉ dẫn của linh hồn và tìm thấy một ngôi mộ có dòng chữ mờ nhạt: "Vô danh, hy sinh vì Tổ quốc." Quỳnh biết ngay đây là một linh hồn của một người mẹ, một người vợ hoặc một chiến sĩ đã mất trong chiến tranh. Không ai còn nhớ tên tuổi, không ai biết họ đã hy sinh vì điều gì. Quỳnh ngồi xuống, khẽ khấn: "Con sẽ giúp chị tìm lại bình yên." Linh hồn người phụ nữ gật đầu, và sau một giây, cô ta biến mất trong không gian như một làn khói mờ, nhưng tiếng khóc dần dần im bặt. Không khí xung quanh như nhẹ nhõm hơn hẳn. Sáng hôm sau, Quỳnh quay lại nghĩa trang với bà Lệ và kể về linh hồn đã được giải thoát. Bà Lệ cảm động và cùng Quỳnh làm một lễ tưởng niệm nhỏ cho những người vô danh đã hy sinh trong chiến tranh. Quỳnh tiếp tục cuộc hành trình của mình, luôn mang trong lòng cảm giác rằng mỗi linh hồn, dù vô danh, đều xứng đáng được nhớ đến và giúp đỡ, để họ có thể tìm được sự thanh thản trong cõi vĩnh hằng. Một tối mưa gió, khi Quỳnh đang nghỉ ngơi tại nhà người bạn trong làng, cô nhận được một cuộc gọi khẩn từ ông Minh, một người đã từng là chỉ huy trong quân đội, hiện sống ở gần khu rừng sâu. Ông kể rằng suốt mấy tuần qua, ông liên tục nhìn thấy một người lính từ quá khứ đứng một mình giữa khu rừng vào ban đêm. Người lính này mặc quân phục cũ, chân không giày, đứng im lặng và nhìn vào rừng như đang tìm kiếm ai đó. Mỗi khi ông Minh ra gần, người lính biến mất, chỉ để lại một làn sương mờ.
Quỳnh nhận thấy đây có thể là một linh hồn đang bị mắc kẹt giữa hai thế giới, và cô quyết định đến khu rừng vào đêm đó. Cây cối rậm rạp, ánh sáng từ những ngọn đèn lồng của Quỳnh mờ ảo xuyên qua màn mưa, tạo nên một không gian đầy ẩn khuất. Cô bước đi cẩn thận, lắng nghe từng tiếng động xung quanh. Khi Quỳnh đến gần một khoảng đất trống trong rừng, cô thấy bóng dáng một người lính đang đứng đó, như mô tả của ông Minh. Anh ta vẫn trong bộ quân phục cũ, tóc dài ướt mưa, khuôn mặt đầy nỗi buồn. Quỳnh không sợ hãi mà tiến lại gần, nhẹ nhàng gọi: "Anh đang tìm gì trong rừng này?" Linh hồn người lính không đáp, chỉ đứng yên và nhìn vào không gian mờ mịt phía trước. Quỳnh cảm nhận được nỗi đau và sự bối rối của anh ta. Cô ngồi xuống gần anh, nhẹ nhàng tiếp tục: "Anh đã hy sinh quá nhiều rồi, anh không cần phải tìm kiếm nữa. Hãy để tôi giúp anh." Khi Quỳnh nói những lời này, linh hồn người lính chậm rãi quay lại nhìn cô. Đôi mắt anh như chứa đầy ẩn ức và nỗi niềm. Một giây sau, anh ta chỉ tay về phía một ngôi mộ chưa được đánh dấu, sâu trong khu rừng. Quỳnh theo hướng chỉ của anh và tìm thấy một mảnh đất trống, không có bia mộ, chỉ có một dấu vết mờ nhạt của những người đã từng chôn cất. Cảm nhận sự đau đớn trong linh hồn anh ta, Quỳnh khẽ thắp một nén nhang và thì thầm: "Anh sẽ được an nghỉ, tôi sẽ để mọi người biết về sự hy sinh của anh." Chỉ trong chốc lát, linh hồn người lính dường như đã hiểu. Ánh mắt anh trở nên dịu dàng hơn, và bóng dáng anh mờ dần vào trong màn sương. Quỳnh đứng dậy, lòng nhẹ nhõm. Cô biết rằng linh hồn của người lính đã tìm được con đường trở về với bình yên. Ngày hôm sau, cô quay lại với ông Minh và kể cho ông nghe về sự siêu thoát của linh hồn người lính. Ông Minh cảm động, và cả làng cùng tổ chức một buổi lễ nhỏ để tưởng nhớ những chiến sĩ đã hy sinh, dù tên tuổi họ có thể không bao giờ được ghi lại trong sử sách. Câu chuyện của linh hồn người lính ấy lại thêm một chương mới trong hành trình giúp đỡ những vong linh oan khuất tìm lại sự thanh thản trong Ba Chúc. Một chiều thu, khi Quỳnh đang chuẩn bị rời Ba Chúc để tiếp tục hành trình, cô nhận được lời mời từ bà Duyên, một người phụ nữ lớn tuổi sống gần ngôi chợ cũ trong làng. Bà Duyên kể rằng mấy tháng gần đây, bà thường nghe thấy những tiếng chân bước nặng nề, như có người di chuyển trong nhà, dù không ai ở đó. Bà Duyên còn cho biết, nhiều lần bà đã nghe thấy tiếng gọi tên mình, nhưng khi tỉnh dậy, không thấy ai. Những sự việc kỳ lạ này khiến bà cảm thấy lo sợ, không biết có phải là linh hồn của người nào đó chưa được siêu thoát. Bà Duyên đã nhờ Quỳnh đến giúp đỡ, hy vọng có thể giải tỏa nỗi lo sợ trong lòng. Quỳnh đồng ý và đến nhà bà Duyên vào tối hôm đó. Ngôi nhà cũ kỹ, nằm sâu trong một con hẻm nhỏ, đã tồn tại suốt từ thời chiến tranh. Bà Duyên dẫn Quỳnh vào trong, nơi không khí đặc quánh, lạnh lẽo và tĩnh lặng. Cô nhận thấy không có gì bất thường, nhưng trong lòng vẫn có cảm giác gì đó kỳ lạ. Khi đêm xuống, Quỳnh ngồi trong phòng khách của bà Duyên, lòng kiên nhẫn chờ đợi. Khoảng 1 giờ sáng, Quỳnh nghe thấy tiếng bước chân từ trong bếp vọng ra. Tiếng chân khô khan nặng nề, giống như ai đó đang đi lướt qua. Cô đứng dậy, đi về phía bếp, nhưng chẳng thấy ai. Bỗng nhiên, một cánh cửa sổ cũ bật mở, gió thổi vào mang theo một mùi ẩm mốc. Quỳnh quay lại và giữa không gian mờ mịt, cô thấy bóng dáng một người đàn ông mặc quân phục, khuôn mặt nhợt nhạt, đôi mắt đầy ẩn ức. Anh ta đứng đó, nhìn Quỳnh mà không nói một lời. Quỳnh tiến lại gần, giọng nói nhẹ nhàng: "Anh cần gì ở đây?" Người lính nhìn cô một lúc lâu, rồi chỉ tay về phía góc phòng nơi một bức tranh cũ được treo trên tường. Quỳnh nhìn theo, nhận ra bức tranh vẽ một người lính trong bộ quân phục, chính là hình ảnh của người lính đang đứng trước mặt cô. Quỳnh cảm nhận được rằng đây là một linh hồn chưa thể siêu thoát, có lẽ vì chiến tranh đã lấy đi tất cả những người thân yêu của anh ta. Cô nhẹ nhàng nói: "Anh không phải lo lắng nữa, tôi sẽ giúp anh về với những người thân của mình." Khi cô nói xong, người lính dần dần biến mất vào không gian mờ ảo, như thể đã nghe thấy lời an ủi. Cảm giác lạnh lẽo trong phòng như tan biến, và tiếng bước chân nặng nề cũng ngừng lại. Sáng hôm sau, Quỳnh cùng bà Duyên nhìn lại bức tranh và nhận thấy nó đã thay đổi. Không còn vết ô, không còn dấu vết của thời gian, hình ảnh người lính trong tranh bây giờ tươi sáng hơn, như một dấu hiệu của sự siêu thoát. Bà Duyên cảm động và cảm ơn Quỳnh vì đã giúp đỡ linh hồn của người lính ấy. Quỳnh rời Ba Chúc, lòng nhẹ nhõm hơn bao giờ hết, biết rằng một linh hồn nữa đã được giải thoát, không còn vương vấn trong đau khổ. Sau khi giải thoát linh hồn người lính trong nhà bà Duyên, Quỳnh tưởng rằng mọi chuyện đã kết thúc.
Nhưng 1 tháng sau, khi cô trở lại Ba Chúc để tiếp tục công việc của mình, một câu chuyện kỳ lạ lại tìm đến. Lần này là từ anh Tuấn, một thanh niên sống ở khu vực gần bờ sông, người mà Quỳnh đã từng gặp trong một lần đi thăm bà Duyên. Anh Tuấn kể rằng, vào những đêm mưa, anh thường thấy bóng một người phụ nữ trong chiếc áo dài trắng, tóc dài rối bù, đứng nhìn về phía sông như đang đợi ai đó. Bóng hình đó cứ lẩn khuất giữa làn mưa, rồi biến mất khi anh tiến lại gần. Quỳnh cảm nhận có điều gì đó không bình thường, và cô quyết định đến bờ sông vào đêm hôm đó. Trời mưa phùn nhẹ, nước sông lặng lẽ chảy, phản chiếu ánh sáng từ những ngọn đèn lờ mờ của ngôi làng. Khi Quỳnh đứng gần mép sông, cô không thấy bóng dáng ai, chỉ nghe thấy tiếng mưa và tiếng nước chảy. Đột nhiên, một làn sương mù mỏng bay đến, và trong ánh sáng mờ ảo, Quỳnh thấy bóng một người phụ nữ trong chiếc áo dài trắng. Cô ấy đứng lặng lẽ, như đang chờ đợi ai đó. Khi Quỳnh tiến lại gần, người phụ nữ quay lại, khuôn mặt xanh xao, đôi mắt trống rỗng và những vết sẹo trên mặt như dấu tích của sự đau đớn. Quỳnh không cảm thấy sợ hãi mà nhẹ nhàng hỏi: "Chị đang tìm ai sao?" Người phụ nữ không đáp, chỉ đưa tay chỉ phía dòng sông nơi nước chảy xiết. Quỳnh theo hướng chỉ của cô và nhận thấy có một chiếc thuyền gỗ nhỏ bị lật úp dưới làn nước. Cô đoán đây có thể là nơi linh hồn của người phụ nữ này đã mất đi trong một tai nạn. Có thể trong những ngày chiến tranh, khi sông trở thành nơi cất giấu những nỗi đau và mất mát. Quỳnh khẽ thắp một nén nhang, thì thầm: "Chị đã mất đi người thân, nhưng giờ đây hãy về với bình yên. Đừng để nỗi đau trói buộc chị nữa." Ngay sau lời nói của Quỳnh, bóng hình người phụ nữ mờ dần, biến mất vào không gian, để lại một cảm giác thanh thản trong lòng Quỳnh. Cô biết rằng linh hồn ấy đã tìm thấy con đường ra đi, không còn phải vất vưởng giữa trần gian và thế giới bên kia. Ngày hôm sau, Quỳnh quay lại với anh Tuấn và kể lại câu chuyện. Anh cảm ơn cô vì đã giúp giải thoát linh hồn người phụ nữ ấy, và từ đó không còn ai thấy bóng dáng của cô đứng bên bờ sông nữa. Ba Chúc lại yên bình, và Quỳnh tiếp tục hành trình, lòng nhẹ nhõm vì biết rằng mỗi linh hồn oan khuất đều có thể tìm được sự giải thoát nếu có ai đó giúp đỡ. Một buổi sáng sớm, khi sương mù vẫn còn bao phủ khắp ngôi làng, Quỳnh nhận được một cuộc gọi từ ông Phúc, người làm nghề gõ đầu trẻ trong làng. Ông Phúc kể rằng, trong những đêm khuya, ông thường nghe thấy tiếng cười của trẻ em vang lên từ khu đất trống gần chợ cũ. Tiếng cười rộn rã, vui vẻ, nhưng khi ông ra đến đó không thấy ai, chỉ có không gian tĩnh lặng, như chưa từng có âm thanh nào. Quỳnh cảm thấy chuyện này có phần kỳ lạ. Cô đoán có thể là linh hồn của những đứa trẻ đã chết trong chiến tranh, chưa thể siêu thoát vì hoàn cảnh bi thương. Vào một đêm không trăng, Quỳnh quyết định đến khu đất trống mà ông Phúc đã miêu tả. Cô đến đó đúng lúc nửa đêm, khi không khí tĩnh mịch, chỉ còn lại tiếng gió thổi qua những ngôi nhà vắng lặng. Chưa kịp bước vào khu đất, Quỳnh bỗng nghe thấy tiếng cười khúc khích của trẻ con vang lên từ xa. Tiếng cười vui vẻ như một trò chơi, nhưng lại pha chút lo âu, như thể có gì đó không ổn. Quỳnh đi theo hướng tiếng cười, và bỗng nhiên một nhóm trẻ em xuất hiện trước mặt cô. Những đứa trẻ mặc quần áo cũ, chân trần, mắt chúng sáng long lanh, nhưng khuôn mặt lại vô hồn, như thể chúng không sống trong thế giới thực. Quỳnh nhìn chúng và cảm nhận được sự đau khổ tột cùng trong ánh mắt ấy. Cô biết rằng đây là linh hồn của những đứa trẻ đã chết trong cuộc chiến tranh biên giới, không được chôn cất, không có ai nhớ đến. Chúng vẫn lẩn quẩn, không thể rời khỏi nơi này, nơi mà một thời chúng đã từng chạy chơi, nhưng rồi bị chiến tranh cướp mất tuổi thơ. Quỳnh nhẹ nhàng bước lại gần và nói: "Các con không phải lo lắng nữa, các con sẽ được đưa đi đến nơi bình yên." Lúc đó, một làn gió lạnh lướt qua, và những đứa trẻ bỗng nhiên biến mất vào trong sương mù, như thể chúng đã nghe thấy lời an ủi từ Quỳnh. Không khí trong khu đất trống dần trở nên yên tĩnh, và tiếng cười vui vẻ của trẻ em cũng im bặt. Ngày hôm sau, Quỳnh quay lại với ông Phúc để kể lại những gì đã xảy ra. Ông Phúc rất xúc động, và từ đó, ông cùng Quỳnh tổ chức một lễ cầu siêu cho những đứa trẻ đã mất. Kể từ khi đó, không còn ai nghe thấy tiếng cười của trẻ con vang lên từ khu đất trống. Ba Chúc lại trở về với sự thanh thản, và Quỳnh tiếp tục hành trình giúp đỡ những linh hồn còn vướng lại trong quá khứ. Một ngày mùa đông lạnh giá, khi Quỳnh đang chuẩn bị rời khỏi Ba Chúc sau một chuyến đi thăm bà Duyên, cô nhận được lời mời từ anh Khánh, một người đàn ông lớn tuổi, sống tại một ngôi nhà nhỏ gần nghĩa trang của làng.
Anh Khánh kể rằng vào những đêm khuya, anh thường thấy bóng một người phụ nữ đứng lặng lẽ bên mộ, đầu cúi thấp như đang cầu nguyện. Nhưng khi anh tiến lại gần, người phụ nữ ấy biến mất, chỉ còn lại không gian lạnh lẽo và sự tĩnh mịch khó tả. Anh Khánh cảm thấy lo sợ, không biết liệu đó có phải là linh hồn của ai đó chưa được an nghỉ. Quỳnh quyết định đến nghĩa trang vào đêm đó. Trời tối đen, gió lạnh lướt qua những ngôi mộ đã phủ đầy cỏ dại. Ngôi mộ mà anh Khánh miêu tả nằm ở một góc khuất, nơi ít người qua lại. Khi Quỳnh tiến lại gần, cô bỗng cảm nhận được một sự im lặng kỳ lạ. Không một tiếng động, không một cơn gió, chỉ có một cảm giác tĩnh mịch đến nghẹt thở. Quỳnh dừng lại, mắt cô dò xét xung quanh. Đột nhiên, bóng dáng một người phụ nữ xuất hiện trước mặt cô, đứng lặng lẽ bên một ngôi mộ cũ kỹ, như thể đang cầu nguyện cho người đã khuất. Người phụ nữ mặc chiếc áo dài trắng, tóc dài buông xõa, khuôn mặt không thể nhìn rõ vì ánh sáng mờ ảo từ những ngôi mộ xung quanh. Quỳnh tiến lại gần và nhẹ nhàng hỏi: "Chị đang tìm kiếm ai sao?" Linh hồn người phụ nữ quay lại nhìn Quỳnh, đôi mắt sâu thẳm chứa đầy nỗi buồn. Cô ta không nói gì, chỉ tay về phía một ngôi mộ đã phai màu không có tên. Quỳnh tiến lại gần, nhận thấy trên bia mộ chỉ có một dòng chữ mờ nhạt: "Một chiến sĩ vô danh." Quỳnh hiểu ra ngay rằng đây là linh hồn của một người phụ nữ, có thể là vợ hoặc mẹ của một người lính hy sinh trong chiến tranh, người chưa bao giờ được biết đến tên. Chắc chắn người phụ nữ này vẫn còn vương vấn nỗi đau mất đi người thân mà không được chôn cất đàng hoàng. Quỳnh nhẹ nhàng khấn: "Chị không phải buồn nữa. Người thân của chị đã yên nghỉ, và giờ là lúc chị cũng cần được an nghỉ." Linh hồn người phụ nữ từ từ mờ dần trong không khí, như thể đã nghe thấy lời an ủi. Không gian trong nghĩa trang trở nên tĩnh lặng và sự lạnh lẽo cũng dần tan biến. Ngày hôm sau, Quỳnh trở lại với anh Khánh và kể lại câu chuyện. Anh Khánh rất xúc động và cảm ơn Quỳnh vì đã giúp linh hồn người phụ nữ siêu thoát. Từ đó, nghĩa trang trở lại yên bình, không còn bóng dáng của người phụ nữ nữa. Quỳnh tiếp tục hành trình, lòng thanh thản vì biết rằng mỗi linh hồn oan khuất đã tìm được sự giải thoát trong Ba Chúc. Một ngày nọ, Quỳnh nhận được thông tin từ chị Lan, một người quen làm nghề buôn bán nhỏ ở chợ Ba Chúc. Chị Lan kể rằng, những đêm gần đây, chị liên tục mơ thấy một người đàn ông mặc bộ quân phục cũ, khuôn mặt nhợt nhạt, ánh mắt buồn bã. Trong giấc mơ, người đàn ông này đứng giữa chợ, chỉ tay về phía một gian hàng bỏ hoang, rồi lẩm bẩm điều gì đó. Sáng hôm sau, chị thường thấy không gian xung quanh gian hàng ấy đột nhiên lạnh lẽo, như có một sức nặng vô hình bao trùm. Chị không dám lại gần vì cảm giác lo sợ. Quỳnh quyết định đến chợ Ba Chúc vào đêm hôm đó để tìm hiểu. Đêm xuống, khu chợ cũ trở nên vắng lặng, những ngọn đèn yếu ớt chiếu sáng các gian hàng bỏ hoang. Khi Quỳnh đến gần khu vực mà chị Lan đã chỉ, cô cảm nhận ngay được một luồng không khí khác biệt, lạnh lẽo và nặng nề. Dường như có gì đó đang lẩn khuất trong không gian chờ đợi. Chợt, một bóng dáng xuất hiện phía xa, một người đàn ông mặc bộ quân phục cũ kỹ, tóc tai rối bù, đi từng bước chậm rãi về phía Quỳnh. Khuôn mặt anh ta nhợt nhạt, đôi mắt sâu hoắm như chứa đựng cả nỗi đau thương. Quỳnh không cảm thấy sợ hãi, mà chỉ tiến lại gần và nhẹ nhàng hỏi: "Anh tìm gì ở đây?" Người đàn ông không đáp, mà chỉ tay về phía gian hàng bỏ hoang mà trong giấc mơ của chị Lan đã thấy. Quỳnh theo hướng chỉ và nhận thấy trên mặt đất có một vết máu cũ đã khô, giống như dấu vết của một cuộc đụng độ. Cảm giác lạnh lẽo càng trở nên rõ rệt khi Quỳnh nhận ra đây là nơi mà rất nhiều người lính đã bị thương trong chiến tranh và đã không kịp cứu chữa, nằm lại trong cơn mưa đạn. Quỳnh nói với người đàn ông: "Anh không phải lo lắng nữa, tất cả đã qua rồi." Khi cô vừa dứt lời, người đàn ông từ từ biến mất, như một bóng ma tan vào không khí. Cảm giác lạnh lẽo trong khu chợ cũng dần dần biến mất, nhường chỗ cho sự yên tĩnh. Ngày hôm sau, Quỳnh quay lại gặp chị Lan và kể lại câu chuyện. Chị Lan rất cảm động và cảm ơn Quỳnh vì đã giúp giải thoát linh hồn người lính. Từ đó, không ai còn thấy bóng dáng của người đàn ông ấy trong khu chợ nữa, và gian hàng bỏ hoang cũng không còn lạnh lẽo như trước. Quỳnh tiếp tục hành trình của mình, mang theo niềm tin rằng dù có bao nhiêu linh hồn chưa được siêu thoát, chỉ cần một người đứng ra giúp đỡ, họ sẽ tìm thấy con đường về bình yên. Sau một thời gian dài giúp đỡ các linh hồn vất vưởng tại Ba Chúc, Quỳnh cảm thấy mình đã hoàn thành một phần sứ mệnh của mình. Tuy nhiên,
Trong lòng cô vẫn còn một câu hỏi lớn, liệu có bao giờ những linh hồn đã được giải thoát thực sự tìm được bình yên? Một buổi chiều cuối thu khi Quỳnh đang chuẩn bị rời Ba Chúc, cô tình cờ gặp lại bà Duyên, người mà cô đã giúp giải thoát linh hồn người lính trước đó. Bà Duyên nhìn Quỳnh bằng ánh mắt trìu mến và kể rằng từ khi Quỳnh rời đi, bà đã không còn gặp phải hiện tượng kỳ lạ nào nữa. Mọi thứ trở lại bình yên, nhưng bà vẫn cảm thấy trong không khí là một sự thanh thản khó tả. Bà Duyên chia sẻ, có một điều tôi luôn nghĩ đến, dù những linh hồn đã được giải thoát, chúng có thể đang dõi theo chúng ta từ một nơi nào đó, nhưng ít nhất chúng không còn vướng bận và chúng ta cũng có thể sống tiếp với sự bình an. Quỳnh lặng im, trong lòng nhẹ nhõm. Cô biết rằng không phải tất cả các linh hồn đều có thể dừng lại ngay lập tức, nhưng những gì cô đã làm, những gì cô đã giúp đỡ cũng đủ để họ tìm thấy sự thanh thản trong hành trình dài của mình. Nhìn về phía những ngôi nhà ẩn hiện trong màn sương, Quỳnh cảm thấy lòng mình vơi bớt nỗi lo. Mỗi linh hồn đều có một con đường riêng để đi, nhưng ít nhất cô đã giúp họ vượt qua được những nỗi đau lớn lao. Ba Chúc không chỉ là một nơi có những linh hồn chưa siêu thoát, mà còn là nơi lưu giữ những câu chuyện đầy cảm động về sự giải thoát và bình an. Khi Quỳnh rời đi, cô cảm thấy rằng mình đã hoàn thành sứ mệnh và Ba Chúc sẽ mãi yên bình.